Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, những diễn biến tiếp theo đã trở nên cực kỳ hấp dẫn bởi vì sau khi dị hỏa bạo động ở tại Phong Thành, Hàn Phong biết được tin tức đã ngay lập tức tập hợp người trong Hắc Giác Vực tiến đánh vào Già Nam Học Viện. Để rồi sau đó, một cuộc chiến mãn nhãn đã liền diễn ra. Đáng chú ý nhất chính là cuộc quyết đấu giữa Tô Thiên trưởng lão Đấu Tông Nhất Tinh và hai người đứng đầu hắc bảng của Hắc Giác Vực, đó chính là Kim Ngân Nhị Lão, thực lực đấu hoàng đỉnh phong. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai thế lực là vô cùng ngang tài ngang sức, chỉ cần một bên có thêm một gã đấu hoàng, như vậy cục diện đã khác. Và sự may mắn đó đang nghiêng về phía Già Nam Học Viện, khi mà lúc này trong đội hình của họ có sự góp mặt của Tiêu Viêm. Lúc này đây, sau khi bị Phạm Lao phát hiện ra chính mình là người lấy mạng con trai hắn ta, Tiêu Viêm đã ngay lập tức phối hợp cùng ba người bạn của mình là Lâm Tu Nhai, Liễu Kình và Tử Nghiên đánh cho Phạm Lao, một gã đấu hoàng tử tinh suýt nữa đã bỏ mạng. Cũng bởi vậy, mất đi Phạm Lao, cục diện lúc này đã hoàn toàn nghiêng về phía Già Nam Học Viện. Và tranh thủ tình hình hỗn loạn đó, Tiêu Viêm đã ngay lập tức ra tay đoạt lấy dị hỏa. Thế nhưng, anh ấy vẫn không thể tránh khỏi việc Hàn Phong để ý. Cũng bởi vậy, Tiêu Viêm đã bị tên kia công kích rất mãnh liệt. Tuy nhiên, dị hỏa sau nhiều năm tiến hóa, bây giờ nó đã có được linh trí. Cũng bởi vậy, nó ngay lập tức phản công ngược lại hai người kia và muốn ăn tươi nuốt sống hai người họ để thôn phệ dị hỏa gia tăng sức mạnh cho mình. Và mục tiêu đầu tiên của nó chính là Hàn Phong. Chính vì thế, khi nó lao tới tấn công, tên kia mặc dù cũng là đấu hoàng đỉnh phong, thế nhưng vì để chống lại dị hỏa, hắn ta cũng phải rất chật vật mới đẩy lui được nó. Tuy nhiên, con hỏa mạng kia vẫn chưa dừng lại, ngay khi bị Hàn Phong đẩy lùi, nó liền lao tới tấn công Tiêu Viêm. Cũng bởi chuyện này, Tiêu Viêm đã ngay lập tức phải chạy đi để tránh khỏi công kích của nó. Rất may, tới cuối cùng, nhờ có Dược Lão chỉ điểm, Tiêu Viêm mới tìm được điểm yếu của nó và công kích khiến dị hỏa liền suy yếu đi rất nhiều. Và rồi sau đó, cuộc chiến đoạt dị hỏa giữa Tiêu Viêm và Hàn Phong nổ ra. Trong không trung, đấu kỹ giữa hai người cũng liên tục va chạm. Tới cuối cùng, khi cuộc chiến đi dần về cuối, trong tay Tiêu Viêm, một đóa tiểu huỳnh Phật Nộ Hỏa Liên chỉ có một loại dị hỏa xuất hiện. Sau đó, nó liền phóng thẳng về phía của tên kia. Lúc này, đón nhận một kích này, sắc mặt Hàn Phong liền biến đổi, hắn không ngờ có một người trẻ tuổi mà thiên phú lại cao như vậy. Khi hỏi ra hắn ta mới biết, công pháp mà Tiêu Viêm tu luyện cũng giống hắn, đó chính là Phần Quyết, và không ai khác, người dạy cho tiểu tử kia chính là Dược Lão. Biết được chuyện này, ánh mắt âm độc của Hàn Phong hiện lên, ngay lập tức hắn ta liền thi triển toàn lực. Nương theo đó, hỏa diễm trên người hắn cũng liền cấp tốc ngưng tụ. Sau lưng của hắn, hải tâm diễm như thủy triều dâng lên, còn trong tay, một thanh tam do kích cũng liền xuất hiện. Chứng kiến sự biến đổi này, Tiêu Viêm cũng không ẩn giấu thực lực nữa. Trên tay anh ấy, hai luồng hỏa diễm một xanh một trắng xuất hiện. Sau đó, đóa hỏa liên mang hơi thở cuồng bạo cũng liền xuất hiện giữa không trung. Nương theo từng giây trôi qua, trong khoảnh khắc đóa gen khổng lồ va chạm cùng hải diễm kích, một vụ nổ kinh người bạo phát. Ngay lập tức, nó liền khiến nơi đây rung động liên hồi. Khi khói bụi qua đi, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong toàn thân cháy đen, thân thể trực tiếp ngất lịm. Rất may cho hắn, Kim Ngân Nhị Lão sau khi nhận ra hắn ta vẫn còn một chút hơi thở tàn, đã ngay lập tức cứu đi. Còn Tiêu Viêm, anh ấy cũng đã có chút suy yếu, gương mặt cũng bị cháy đen một mảng. Tuy nhiên, khi Tiêu Viêm còn chưa kịp nghỉ ngơi thì anh ấy chợt phát hiện luồng hỏa diễm nóng bỏng của mình và Hàn Phong vừa bạo ra đã bị Vẫn Lạc Tâm Viêm hấp thu hết sạch. Ngay lập tức, nó liền khỏe mạnh trở lại. Cũng bởi vậy, nó ngay lập tức vùng lên, sau đó truy đuổi Tiêu Viêm rất ráo riết. Còn Tô Thiên trưởng lão, vì để phong ấn dị hỏa, ông cùng những vị trưởng lão đã ngay lập tức kết trận hình để bao vây lấy nó. Cũng vì chuyện này, sau một hồi truy đuổi, tưởng chừng như Tiêu Viêm có thể chạy thoát khỏi phong ấn thì ai ngờ, trong cái khoảnh khắc sinh tử đó, con hỏa mạng kia lại bất ngờ phun ra một luồng hỏa diễm. Đón nhận nó, thân thể yếu ớt của Tiêu Viêm đã không thể chống cự được nữa, anh ấy cứ thế rơi xuống miệng của con hỏa mạng kia. Thế nhưng, rất may, sau khoảnh khắc đó, phong ấn đã hoàn toàn bao phủ. Bởi vậy, dị hỏa cũng liền bị phong ấn và trở lại vị trí cũ. Tuy nhiên, Tiêu Viêm vì thế mà cũng rơi vào trạng thái mất tích. Rất nhiều hiểu, sau khoảnh khắc kia, anh ấy đã bỏ mạng. Mặc dù vậy, liệu có điều thần kỳ nào đằng sau không? Theo dõi kênh để tìm hiểu thêm các bạn nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!